2, 3, 4, 5, 6. Từ từ nên tháng 2 tại 5 rồi. Từ nào khi từ vào xoay vậy nục lên mặt lên. Từ từ mò vậy. Thả ra đầu xuống nên xuống 2 từ thang xít. Nào khi từ vào mò vậy nục lên. Thả ra nên xuống. 2 lần nữa. Nào khi từ vào chữ một. Thả ra xuống. Now he they wow one more. Thở ra từ từ nên xuống. Lần cuối last one. Now he they wow more I nộp lên chừng về 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở ra từ từ nên xuống chừng về hold 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ lưng thẳng nên thẳng. Xoay quay slowly. Từ từ rotate your shoulder. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ ngược lại. 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Relax lưng thẳng. Hai tay lên đến nào khi từ vào hai tay đăng trái. Thở ra từ từ bên trái slowly từ từ xuống. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi nào khi từ vào thở ra đổi bên slowly từ từ bên phải. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi nào khi từ vào hai tay lên từ từ nên tuổi slowly interlock your finger. Từ nào khi thở ra hai tay cặp từ từ quay xuống cổ. Nào khi từ vào tay thẳng. Thở ra slowly từ từ xuống hai tay cặp lưng thẳng. Nào khi từ vào thở ra đôi bên slowly từ từ. Một lần nữa. Nào khi từ vào thở ra bên phải quay chạy xuống. Lần cuối last one. Nào khi từ vào thở ra đôi bên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now khi từ vào thở ra đôi bên slowly từ từ bên phải. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now khi từ vào hai tay thẳng. Thở ra quay chạy tay trái sau. Nằm đùi phải lưng thẳng lên sau. Nào khi từ vào hai tay lên. Thở ra đôi bên slowly từ từ bên phải. Nào khi từ vào thở ra từ từ xuống lưng thẳng lên sau. Nào khi từ vào một lần. Thở ra quay phải hít đầu in thấp. Lần cuối last for now khi từ vào thở ra từ từ bên trái chừng quên hold stay twist. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ nào khi từ vào thở ra đôi bên slowly từ từ quay phải. 1, 2,
3, 4, 5, 6. Then now hit the wow high the lane. Then slowly from your tay chạy gặp tay phải thang. Từ từ bên chạy slowly từ từ xuống. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hit the wow. Thở ra đôi bên tay phải gặp tay trên thang. Từ từ bên phải. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ nào hít thì vào một lần nữa tay phải cặp tay trái nằm quỳ tay phải slowly từ từ quỳ tay xuống lưng thẳng ha slowly keep your back straight just stretch your shoulder 2 3 4 5 6 từ nào hít thì vào thở ra đôi bên slowly từ từ cô lên quay xuống lưng thẳng nên thẳng 1 2 3 4 5 6 hai tay thẳng thế nào hít thì vào thở ra hai tay sang trái đầu xuống tay thẳng lưng thẳng hít từ bên thẳng một lần nữa nào hít thì vào thở ra đôi bên sang phải tay thẳng lưng thẳng cô lên cô lên nào hít thì vào thở ra xuống sang trái tay thẳng lưng thẳng nào hít thì vào thở ra bên phải slowly từ từ hai tay thẳng stretch lần cuối last one nào hít thì vào thở ra từ từ xuống dừng quên hold stay hít ở bên thẳng 1 2 3 4 5 6 now hít thì vào thở ra đôi bên slowly từ từ sang phải hai tay thẳng dừng quên 1 2 3 4 5 6 now hít thì vào hai tay lên nâng lên đầu lên mắt lên 1 tay thẳng từ từ mò vậy 2 3 4 5 6 thở ra cúi xuống hai tay xuống tay thẳng lưng thẳng hít từ bên thẳng chân quên cầm xuống nút xuống 1 2 3 4 5 6 từ nào hít thì vào thở ra tay xuống hai chân thẳng lật chân lật tay relax ra từ từ ok từ từ chụp chân thẳng lưng thẳng hai tay lên cao từ nào hít thì vào slowly từ từ hai tay sau lưng hai tay đăng tay từ từ cúi xuống đầu xuống đo chập chân tay lên cao cô lên trời slowly từ từ nào hít thì vào từ từ tiếp hai tay lên cao lưng thẳng nên thẳng thở ra hai tay sau lưng hai tay đăng tay cúi xuống bend forward cô lên trời cô lên nào hít thì vào lên hai tay lên thở ra xuống hai tay sau hai tay đăng tay đầu xuống tay lên nào hít thì vào một lần nữa thở ra từ từ xuống slowly từ từ đầu xuống tay lên nên xuống lần cuối last one nào hít thì vào thở ra từ từ cúi xuống chân quên hold stay hít ở bên thẳng 1 2 từ từ chụp chân cô lên trời 3 4 5 6 hai tay lên từ nào hít thì vào thở ra hai tay xuống
đầu xuống đo chập chân xít vùng chân thẳng. 1 2 3 4 5 6. Then now hit the wow high the lead. Thò the tay xuống. Then slowly high the. Then now hit the wow high the lead. Thò ra tay phải chân chạy nằm gõ trên tay chạy sau nín tay chạy. Now hit the wow lên tay lead. Thò ra đôi bên slowly từ từ đầu lên nục lên. Lift your chest up. Now hit the wow lên hai tay lên. Thò ra đôi bên slowly từ từ cô lên. Now hit the wow một lần nữa. Thò ra từ từ bên phải. Lần cuối last for now hit the wow. Thò ra tay phải chân trái. Tay chạy sau nằm đùi phải. Nên sau chừng quên tay chạy cấp sau. Nằm đùi chạy. 1 2 3 4 5 6. Then now hit the wow. Thò ra đôi bên slowly tay phải cấp. Mò ngoài nục lên nên sau. 1 2 3 4 5 6. Then now hit the wow hai tay lên. Thò ra hai tay sau hai tay thẳng. Xoay quay ninh lên mắt lên chân thẳng. Cô lên trời slowly từ từ. Now hit the wow đầu lên hai tay lên. Thò ra quỳ xuống slowly từ từ đầu xuống. Now hit the wow từ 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 hai tay lên. Thò ra tay xuống hai tay thẳng. Xoay quay ninh lên mắt lên cô slowly từ từ. Now hit the wow lên hai tay lên. Thò ra từ từ xuống. Now hit the wow. Thò ra hai tay sau tay xuống. Xoay quay một lần nữa. One more. Right here. Cô lên. Now hit the wow. Thò ra xuống. Chừng quên hold still. 1 hai tay thẳng. Từ từ cầm xuống nước xuống. 2 3 4 5 6. Then now hit the wow hai tay lên. Thò ra tay xuống. Xoay quay hai tay thẳng. Ninh lên mắt lên cô lên slowly từ từ hai tay sau as much as you can. 1 2 3 4 5 6. Từ từ tay xuống. Chụp chân hai chân lên cô lên hai tay sau hai chân lên cô lên chụp chân. 1 chân thẳng both feet together hai tay sau as much you can. 2 3 4 5 6. Từ từ gập trên cô lên đo chập chân sit vùng hợp vùng hai tay sau tay thẳng. 1 gập trên. 2 3 4 5 6. Hai chân gập tay lên chuộc. Then now hit the wow nên thẳng. 1 hop vùng. 2 3 4 5 6. Cross your leg. Từ từ mèo coming forward. Get pose. Hai tay xuống. Tay thẳng lưng thẳng. Nên thẳng. Then now hit the wow. Đầu lên mắt lên. Thò ra đầu xuống nên xuống.